Đầu nó có miếng bọt nào đâu mà vào. Ba lớn rồi tắm chưa biết gội đầu ên nữa, tao cũng sợ luôn. Chắc thì bên tự tắm ơn được à. Mày biết mày mấy tuổi chưa mà mày chưa biết gội đầu ên? Con biết tôi có 10 tuổi rồi, con mới có 7 tuổi à. Cảm thấy mà để tóc nó dài quá bực bội thì thôi hớt đại lên ngắn đi. Trời ơi. Hớt ngắn nè, học lại dài bình thường nữa à. Nó còn đau cái gì mẹ? Cái lệ đó nó gọt qua rồi lại cái gì? Hả, nó gọt qua rồi lại hay mẹ cái gì?